Sức mạnh của ngôn từ. Lần đầu tiên họp phụ huynh cho con, cô giáo mầm non nói với người mẹ: con trai chị có bệnh tăng động, cháu không ngồi yên trên ghế được 3 phút cơ. Trên đường trở về nhà, con trai hỏi mẹ cô giáo đã nói gì. Người mẹ nói với con trai: cô giáo nói là con trai mẹ trước đây không ngồi trên ghế được 1 phút, giờ con đã ngồi được 3 phút rồi đó, con có tiến bộ nha. Tối hôm đó, cậu bé ăn hẳn 2 bát cơm mà không cần mẹ bón. Không lâu sau, cậu bé vào tiểu học. Đi họp phụ huynh cho con, cô giáo nói: cả lớp có 50 em, trong lần kiểm tra toán này, con chị xếp thứ 48. Có thể con có một chút vấn đề về trí tuệ. Trở về nhà, mẹ nói với con: cô giáo nói là chỉ cần con chú ý một chút thôi, con sẽ xếp trước 48 bạn. Nghe mẹ nói vậy, ánh mắt cậu bé lóe sáng, gương mặt ủ rũ bỗng giãn ra. Ngày hôm sau đi học, cậu đi sớm hơn hẳn ngày thường. Khi con lên cấp 2, người phụ nữ vẫn không tránh được những buổi họp phụ huynh. Giáo viên nói với chị: theo kết quả học tập hiện nay của con, việc thi vào trung học phổ thông sẽ hơi khó một chút đấy. Trên đường trở về, chị xoa vai con và nói: cô giáo nói là chỉ cần con nỗ lực hơn nữa, rất là có hy vọng con sẽ đỗ được vào trường công lập. Rồi cũng đến ngày cậu bé tốt nghiệp trung học phổ thông. Đến khi trường đại học có thông báo kết quả thi, cậu bé từ trường trở về, mang theo giấy thông báo trúng tuyển một trường đại học danh tiếng đưa cho mẹ. Nước mắt rưng rưng: mẹ ơi, con không phải là một đứa trẻ thông minh, nhưng mà cảm ơn mẹ vì đã luôn bên cạnh cổ vũ, động viên và ghi nhận con. Lúc đó, người mẹ đã ôm con thật chặt, những giọt nước mắt lẫn lộn vui buồn lăn dài trên má. Lời bàn: một lời nói hay sưởi ấm ba đông, nửa lời ác nghiệt lạnh 6 tháng rồng. Một lời an ủi động viên sẽ giúp người khác có thêm động lực, niềm tin, hướng đến những điều tích cực. Một lời cổ vũ khích lệ có thể thay đổi được cả quan niệm và hành vi của người khác, từ đó có thể thay đổi cả vận mệnh, số phận của con người. Hãy ý thức dùng lời nói của mình để góp phần giúp mình, giúp người, mang lại niềm vui và điều tốt đẹp cho cuộc sống này. Sư phụ ơi, con bị người ta nói xấu. Thì con xấu nên người ta mới nói con. Nhưng họ nói không đúng sự thật, họ vu oan cho con. Vậy họ sai rồi, họ thật đáng thương. Con mới là người đáng thương chứ sư phụ. Là họ, vì họ phải mất công suy nghĩ để nói xấu con, và họ phải khổ công nói dối mãi. Con không thấy họ làm như vậy thật là mệt mỏi hay sao? Còn con, có xấu như họ nói thì sửa, còn không xấu thì họ giúp con tu hành nhẫn nhục. Tính ra con luôn có lợi đấy chứ. Con phải cảm ơn họ mới đúng. Dạ, con hiểu rồi sư phụ. Lấy khoan dung độ lượng để tha thứ cho lỗi lầm của người ta. Nhìn thấu thì thấy thương, chứ không có ghét. A Di Đà Phật, con xin tri ân sư phụ. Trong cuộc sống có lúc vui, có khi buồn. Có người thương cũng có người ghét. Có việc vừa lòng, có việc không xứng ý. Tất cả đều có nhân duyên của nó. Đừng than trời trách đất, hay than thân trách phận. Khi duyên đến, hãy đón nhận một cách an nhiên, rồi tận hưởng chúng như một món ăn để nuôi dưỡng thân tâm. Tại sao không phải ai khác mà chính là tôi? Vui vẻ chấp nhận và tự nhủ với bản thân: hãy thử tôi nữa đi, để tôi có cơ hội tận hưởng nỗi khổ niềm đau, rèn luyện ý chí kiên cường, sẵn sàng đối mặt với nghịch cảnh chông gai trong cuộc sống, tìm lại chính mình.